Xin chào quý vị khán thính giả. Hôm nay con xin nói về 24 chướng ngại phổ biến của người tu hành. Tham, sân, si, mạn, nghi là 5 yếu tố chính, được Phật giáo nhận định là những phiền não gốc rễ, làm che lấp tâm trí con người và dẫn đến khổ đau. Dưới đây là giải thích chi tiết và ví dụ cụ thể cho từng yếu tố. 1. Tham, tham lam. Tham là sự khao khát vô độ, ham muốn chiếm đoạt tài sản, danh lợi, quyền lực hoặc thỏa mãn các giác quan. Ví dụ cụ thể. 1. Một người thấy bạn mình mua một chiếc xe mới đắt tiền và nổi lòng tham. Họ bắt đầu làm mọi cách để có tiền mua một chiếc xe tương tự, kể cả dùng thủ đoạn vay nặng lãi hoặc làm việc trái pháp luật. 2. Là khai thác tài nguyên thiên nhiên không bền vững. Một số công ty khai thác tài nguyên như rừng, dầu mỏ hay khoáng sản mà không quan tâm đến tác động lâu dài đối với môi trường. Ví dụ, việc phá rừng trái phép để lấy gỗ quý hoặc mở rộng đất nông nghiệp có thể mang lại lợi ích kinh tế trước mắt nhưng gây ra hậu quả nghiêm trọng như biến đổi khí hậu, mất môi trường sống của các loài động vật và đất đai bị thoái hóa. 3. Là lừa đảo tài chính vì lợi ích cá nhân. Một số người lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin của người khác để thực hiện các phi vụ lừa đảo tài chính như mô hình đa cấp lừa đảo. Ví dụ, các vụ việc như chơi họ tín dụng dạng lừa đảo đã khiến nhiều người mất toàn bộ số tiền tiết kiệm của họ. Người thực hiện lừa đảo chỉ quan tâm đến việc làm giàu cho bản thân mà không nghĩ đến hậu quả cho nạn nhân. Cả ba ví dụ đều thể hiện rõ lòng tham lam có thể dẫn đến những hệ lụy nghiêm trọng về mặt đạo đức, kinh tế và xã hội. 2. Sân là sân hận. Sân là sự tức giận, thù ghét hoặc oán hận khi bị trái ý, không đạt được điều mình mong muốn. Đây là cảm xúc tiêu cực, dễ làm tổn thương chính mình và người khác. Ví dụ cụ thể. 1. Một đồng nghiệp được thăng chức thay vì bạn. Bạn cảm thấy tức giận, khó chịu và bắt đầu nói xấu, phá hoại công việc của đồng nghiệp đó để thỏa mãn cơn giận. Đây là mức độ nhẹ, không dính tới pháp luật. 2. Hành vi bạo lực do thù ghét cá nhân. Trong một số mâu thuẫn cá nhân, lòng sân hận có thể khiến con người mất kiểm soát và thực hiện những hành vi bạo lực. Ví dụ, một người bị xúc phạm hoặc cảm thấy bị đối xử bất công trong công việc có thể trả thù bằng cách phá hoại tài sản hoặc gây gổ với đồng nghiệp, dẫn đến hậu quả nghiêm trọng như mất việc hoặc bị truy tố pháp luật. 3. Chiến tranh hoặc xung đột do hận thù sắc tộc hoặc tôn giáo. Lòng sân hận giữa các nhóm sắc tộc hoặc tôn giáo khác nhau có thể dẫn đến chiến tranh hoặc xung đột. Ví dụ, nhiều cuộc chiến trong lịch sử đã xảy ra do mâu thuẫn sâu sắc và hận thù kéo dài giữa các nhóm người, như các cuộc xung đột ở khu vực Ba Can vào cuối thế kỷ 20. Những hành động này không chỉ gây đau khổ cho những người liên quan trực tiếp mà còn để lại hậu quả lâu dài cho cả cộng đồng. Cả ba ví dụ đều minh họa rõ ràng rằng lòng sân hận có thể dẫn đến những hành động và hậu quả tiêu cực nếu không được kiểm soát. 3. Si là si mê. Si là sự thiếu hiểu biết, mù quáng, không nhận ra bản chất thật của sự vật hoặc tin vào những điều sai trái. Si mê cũng là gốc rễ của tham và sân. Ví dụ cụ thể. 1. Một người nghe theo lời dụ dỗ của kẻ lừa đảo, tin rằng nếu đầu tư toàn bộ tiền tiết kiệm vào một dự án không rủi ro, họ sẽ nhanh chóng giàu có. Họ không kiểm tra thông tin mà mù quáng hành động, dẫn đến mất hết tài sản. 2. Si mê danh vọng và quyền lực. Một số người vì quá đam mê danh vọng và quyền lực mà sẵn sàng làm mọi thứ, kể cả những việc trái đạo đức hoặc vi phạm pháp luật. Ví dụ, một chính trị gia có thể dùng các thủ đoạn như tham nhũng, lừa gạt hoặc thao túng dư luận để đạt được vị trí cao. Tuy nhiên, sự si mê này không chỉ gây hại cho người khác mà còn làm mất đi giá trị cá nhân của chính họ. 3. Si mê tình yêu mù quáng. Trong một số mối quan hệ, sự si mê quá mức đối với một người có thể dẫn đến hành vi chiếm hữu hoặc mất kiểm soát. Ví dụ, một người yêu đơn phương có thể theo dõi, quấy rối hoặc làm tổn thương người mà họ yêu vì không được đáp lại tình cảm. Lòng si mê trong tình yêu mù quáng không chỉ làm tổn thương người khác mà còn khiến bản thân người si mê đau khổ. Cả ba ví dụ cho thấy lòng si mê nếu không được kiểm soát có thể dẫn đến những hành vi tiêu cực và hậu quả khó lường. 4. Mạn là ngã mạn. Mạn là sự tự cao, kiêu ngạo, luôn xem mình hơn người khác. Đây là tâm lý coi trọng bản thân một cách quá mức, dễ dẫn đến coi thường hoặc khinh bỉ người khác. Ví dụ cụ thể. 1. Một người đạt được thành tích học tập xuất sắc và bắt đầu coi thường bạn bè, không giỏi bằng mình.
Họ không muốn giúp đỡ người khác vì cho rằng mình đẳng cấp hơn. 2. Xem thường người khác vì địa vị hoặc thành công của bản thân. Một người giàu có hoặc thành công trong sự nghiệp có thể trở nên ngạo mạn, coi thường những người có hoàn cảnh khó khăn hơn. Ví dụ, họ có thể từ chối giúp đỡ người khác hoặc phát ngôn xúc phạm, cho rằng những người không thành công là do kém cỏi. Lòng ngã mạn này không chỉ làm tổn thương người khác mà còn khiến họ bị xa lánh trong các mối quan hệ xã hội. 3. Không chấp nhận ý kiến đóng góp vì cho rằng mình luôn đúng. Một người có lòng ngã mạn thường không lắng nghe ý kiến của người khác dù ý kiến đó có giá trị. Ví dụ, trong một nhóm làm việc, một lãnh đạo ngạo mạn có thể bỏ qua các đề xuất cải thiện của nhân viên vì tin rằng chỉ mình mới có quyết định đúng. Điều này có thể dẫn đến những sai lầm nghiêm trọng, làm giảm hiệu quả công việc và tinh thần của cả đội. Cả ba ví dụ cho thấy lòng ngã mạn có thể làm giảm giá trị của cá nhân, gây tổn hại đến mối quan hệ và ngăn cản sự phát triển của bản thân cũng như cộng đồng. 5. Nghi là nghi ngờ. Nghi là sự thiếu niềm tin, nghi ngờ chân lý, nghi ngờ người khác hoặc chính bản thân mình. Nghi ngờ làm cho tâm không ổn định, dễ dẫn đến lo lắng và do dự. Ví dụ cụ thể: 1. Một người được khuyên theo con đường đạo đức và từ bỏ thói quen xấu. Tuy nhiên, họ nghi ngờ rằng điều này có thực sự mang lại hạnh phúc hay không, nên họ không dám thay đổi và vẫn tiếp tục sống theo cách cũ. 2. Nghi ngờ trong mối quan hệ tình cảm. Một người quá nghi ngờ đối phương trong mối quan hệ tình yêu hoặc hôn nhân có thể dẫn đến những hành vi kiểm soát thái quá, như kiểm tra điện thoại, theo dõi hoặc tra hỏi liên tục. Ví dụ, một người có thể nghi ngờ bạn đời của mình không chung thủy mà không có bằng chứng cụ thể, dẫn đến mâu thuẫn và phá vỡ sự tin tưởng, cuối cùng làm tổn hại đến mối quan hệ. 3. Nghi ngờ động cơ của người khác trong công việc. Trong môi trường làm việc, một người có lòng nghi ngờ quá mức có thể không tin tưởng đồng nghiệp hoặc cấp dưới. Ví dụ, một quản lý nghi ngờ nhân viên không trung thực hoặc có ý định gây hại, dù không có lý do rõ ràng, có thể áp đặt các biện pháp giám sát chặt chẽ hoặc không giao phó trách nhiệm. Điều này tạo ra môi trường làm việc căng thẳng, giảm hiệu quả làm việc và làm xấu đi các mối quan hệ. 3 ví dụ cho thấy lòng nghi ngờ nếu không kiểm soát có thể phá vỡ sự tin tưởng và gây ra những hậu quả tiêu cực trong các mối quan hệ cá nhân và công việc. Cách đối trị. Phật giáo đưa ra các phương pháp để đối trị và làm giảm những phiền não này. 1. Muốn diệt tham thì ta nên thực hành hạnh bố thí, là chia sẻ, giúp đỡ người khác. 2. Muốn diệt sân thì ta nên thực hành hạnh từ bi, là rèn luyện lòng yêu thương và tha thứ. 3. Muốn diệt si thì ta nên thực hành bằng trí tuệ, là học hỏi và nhận thức đúng đắn về bản chất của đời sống. 4. Muốn diệt mạn thì ta nên thực hành hạnh khiêm nhường, là tự rèn luyện sự khiêm tốn và nhìn nhận giá trị của người khác. 5. Muốn diệt nghi thì ta nên thực hành hạnh niềm tin, là học cách tin tưởng vào chân lý và hành động thiện lành. Bằng cách thực hành theo đạo đức và thiền định, con người có thể dần loại bỏ những phiền não này, đạt được tâm thanh tịnh và giác ngộ. 5 yếu tố này không chỉ gây ra đau khổ cho chính mình mà còn ảnh hưởng tiêu cực đến những người xung quanh. Phật giáo nhấn mạnh việc tu dưỡng tâm để loại bỏ tham, sân, si, mạn, nghi, giúp tâm thanh tịnh, từ bi và trí tuệ sáng suốt. Ngoài tham, sân, si, mạn, nghi, ngũ độc, Phật giáo còn đề cập đến nhiều phiền não và yếu tố khác gây ra đau khổ. Dưới đây là một số phiền não bổ sung và cách chúng tác động đến cuộc sống của con người. 6. Tật là tật đố, ghen tị. Tật là sự ganh ghét, đố kỵ khi thấy người khác có điều tốt hơn mình. Ví dụ cụ thể: 1. Ganh ghét đồng nghiệp vì thành công. Trong môi trường làm việc, một người có thể ganh ghét khi thấy đồng nghiệp được thăng chức hoặc khen thưởng. Ví dụ, thay vì cố gắng cải thiện kỹ năng của mình, họ có thể nói xấu hoặc tìm cách hạ bệ đồng nghiệp để làm giảm uy tín của người đó. Lòng tật đố này không chỉ làm xấu đi mối quan hệ nơi làm việc mà còn cản trở sự phát triển cá nhân. 2. Ghen tị với bạn bè vì họ có cuộc sống tốt hơn. Một người có thể cảm thấy khó chịu và bất mãn khi thấy bạn bè của mình đạt được những điều mà họ không có, chẳng hạn như một ngôi nhà đẹp, một công việc lý tưởng hoặc một mối quan hệ hạnh phúc. Ví dụ, họ có thể phê phán hoặc chế giễu thành công của bạn bè dù bên trong chỉ vì sự ganh tị. Hành vi này không chỉ gây tổn hại mối quan hệ
mà còn khiến họ tự chuốc lấy sự bất mãn trong lòng. Cả hai ví dụ cho thấy lòng tật đố có thể gây tổn hại không chỉ cho người khác mà còn cho chính bản thân người có tâm lý này, dẫn đến sự bất an và tiêu cực trong cuộc sống. 7. San là keo kiệt. San là tính keo kiệt, ích kỷ, không muốn chia sẻ tài sản, kiến thức hoặc cơ hội với người khác. Ví dụ cụ thể: 1. Không giúp đỡ người khác dù có khả năng. Một người giàu có nhưng lại keo kiệt, không muốn chia sẻ hoặc giúp đỡ những người xung quanh dù họ có khả năng. Ví dụ, họ có thể từ chối đóng góp từ thiện cho các nạn nhân của thiên tai hoặc không giúp đỡ người thân trong lúc khó khăn dù bản thân đang sở hữu nhiều tài sản và không bị ảnh hưởng kinh tế. 2. Không chi tiêu cho nhu cầu thiết yếu. Một người có thể quá keo kiệt đến mức không sẵn lòng chi tiền cho những nhu cầu thiết yếu của bản thân hoặc gia đình. Ví dụ, một người có tài chính ổn định nhưng từ chối sửa chữa nhà cửa bị hỏng hoặc không mua thực phẩm đủ dinh dưỡng cho gia đình để tiết kiệm tiền. Hành động này không chỉ ảnh hưởng đến sức khỏe và cuộc sống của họ mà còn gây khó chịu cho những người xung quanh. Cả hai ví dụ cho thấy lòng keo kiệt không chỉ làm giảm chất lượng cuộc sống mà còn ảnh hưởng tiêu cực đến các mối quan hệ xã hội và gia đình. 8. Huề, giận dữ. Huề là trạng thái giận dữ mãnh liệt dẫn đến hành động thiếu kiểm soát hoặc lời nói gây tổn thương. Đây là sự bùng nổ tiêu cực từ bên trong. Ví dụ cụ thể: 1. Trong một cuộc tranh cãi gia đình, bạn mất bình tĩnh và buông lời xúc phạm cha mẹ hoặc người thân, khiến mối quan hệ bị rạn nứt. 2. Phản ứng bạo lực khi bị xúc phạm. Một người có thể mất kiểm soát và bộc phát hành vi bạo lực khi cảm thấy bị xúc phạm hoặc bất công. Ví dụ, trong một cuộc tranh cãi, họ có thể đập phá đồ đạc hoặc thậm chí tấn công người khác vì không kiềm chế được cơn giận. Lòng giận dữ này không chỉ làm tổn thương người xung quanh mà còn khiến chính họ phải chịu hậu quả pháp lý hoặc mất mát trong các mối quan hệ. 3. Trút giận lên người vô tội. Một người khi gặp áp lực hoặc thất bại có thể trút giận lên người không liên quan, chẳng hạn như gia đình hoặc bạn bè. Ví dụ, một người sau khi gặp vấn đề tại nơi làm việc, về nhà la mắng vợ con hoặc cáu kỉnh vô cớ. Hành động này có thể làm tổn thương tinh thần người khác và gây rạn nứt trong mối quan hệ gia đình hoặc xã hội. Cả ba ví dụ cho thấy lòng giận dữ, nếu không được kiểm soát, có thể dẫn đến những hậu quả nghiêm trọng cho cả bản thân và những người xung quanh. 9. Hối là hối tiếc. Hối là sự hối tiếc hoặc áy náy về những điều đã làm hoặc chưa làm trong quá khứ. Điều này làm tâm trí luôn bận rộn, lo lắng và khó tập trung vào hiện tại. Ví dụ cụ thể: 1. Một người đã lỡ cơ hội giúp đỡ bạn bè trong lúc họ cần nhất. Sau đó, họ luôn cảm thấy áy náy và day dứt, không thể yên lòng. 2. Hối tiếc vì không dành thời gian cho gia đình. Một người quá tập trung vào công việc và sự nghiệp đến mức không dành thời gian đủ nhiều cho gia đình. Ví dụ, khi cha mẹ già qua đời, họ hối tiếc vì đã không ở bên cạnh chăm sóc và dành thời gian quý giá với cha mẹ trong những năm cuối đời. Lòng hối tiếc này thường đi kèm với cảm giác day dứt vì không thể sửa chữa được nữa. 3. Hối tiếc vì đã đưa ra quyết định sai lầm. Một người có thể hối tiếc vì đã đưa ra quyết định không đúng trong một thời điểm quan trọng, dẫn đến hậu quả nghiêm trọng. Ví dụ, họ từ chối một cơ hội học tập hoặc công việc tốt vì thiếu cân nhắc hoặc sợ hãi thay đổi, và sau đó nhận ra rằng quyết định đó đã cản trở sự phát triển của bản thân. Họ thường cảm thấy tiếc nuối khi nhìn lại và ước rằng mình có thể quay lại để thay đổi lựa chọn. Cả ba ví dụ cho thấy lòng hối tiếc thường xuất phát từ những hành động hoặc sự bỏ lỡ trong quá khứ, đồng thời nhắc nhở con người nên trân trọng hiện tại và đưa ra những quyết định cẩn trọng hơn. 10. Thùy là lười biếng. Thùy là trạng thái lười biếng, thiếu động lực và không muốn nỗ lực để thay đổi hoặc cải thiện bản thân. Ví dụ cụ thể: 1. Là trì hoãn học tập hoặc làm việc. Một sinh viên có bài tập hoặc kỳ thi quan trọng sắp tới nhưng lại lười biếng, không muốn học bài. Thay vì dành thời gian để chuẩn bị, họ dành cả ngày để lướt mạng xã hội hoặc chơi game. Kết quả là họ không hoàn thành bài tập hoặc không đạt kết quả tốt trong kỳ thi, ảnh hưởng đến thành tích học tập và tương lai. 2. Là không duy trì sức khỏe bản thân. Một người biết rằng việc tập thể dục đều đặn và ăn uống lành mạnh là cần thiết để duy trì sức khỏe, nhưng vì lười biếng, họ liên tục trì hoãn việc tập luyện và chọn ăn đồ ăn nhanh. Điều này dẫn đến các vấn đề sức khỏe như tăng cân, thiếu năng lượng hoặc các bệnh lý khác.
do lối sống thiếu lành mạnh. Cả hai ví dụ cho thấy sự lười biếng có thể dẫn đến những hậu quả tiêu cực trong cả ngắn hạn lẫn dài hạn, ảnh hưởng đến sự phát triển cá nhân và chất lượng cuộc sống. 11. Trạo, bất an. Trạo là sự xao động, bất an, không yên tâm, làm tâm trí luôn lo lắng và không tập trung. Ví dụ cụ thể: 1. Một người luôn lo lắng về tương lai, dù không có vấn đề gì cụ thể. Họ không thể tập trung làm việc hiện tại vì tâm luôn nghĩ đến những điều xấu có thể xảy ra. 2. Là bất an về ngoại hình. Một người có thể cảm thấy không tự tin về ngoại hình của mình, chẳng hạn như cân nặng, chiều cao hoặc làn da. Ví dụ, họ từ chối tham gia các sự kiện xã hội hoặc tránh chụp ảnh nhóm vì lo sợ người khác đánh giá mình. Sự bất an này không chỉ ảnh hưởng đến tinh thần mà còn làm hạn chế khả năng giao tiếp và xây dựng các mối quan hệ xã hội. 3. Là bất an trong mối quan hệ tình cảm. Một người có thể cảm thấy bất an khi lo lắng đối phương không thật lòng yêu mình hoặc có thể rời bỏ mình. Ví dụ, họ liên tục kiểm tra điện thoại hoặc tra hỏi người yêu vì sợ bị phản bội, ngay cả khi không có lý do cụ thể. Hành vi này không chỉ gây căng thẳng cho mối quan hệ mà còn khiến cả hai bên cảm thấy mệt mỏi và xa cách. Cả ba ví dụ đều minh họa rằng sự bất an có thể làm giảm chất lượng cuộc sống, gây ra lo lắng không cần thiết và ảnh hưởng tiêu cực đến các mối quan hệ cũng như sự phát triển cá nhân. 12. Ác kiến là quan điểm sai lầm. Ác kiến là sự cố chấp hoặc tin vào những quan điểm sai lầm, dẫn đến hành động hoặc quyết định sai trái. Ví dụ cụ thể: 1. Một người tin rằng việc làm giàu bằng cách lừa đảo hoặc chiếm đoạt tài sản của người khác là cách duy nhất để thành công, từ đó gây hại cho người khác và chính mình. 2. Là quan điểm sai lầm về giá trị của tiền bạc. Một số người tin rằng tiền bạc là thước đo duy nhất của hạnh phúc và thành công. Vì vậy, họ có thể lao vào kiếm tiền mà bỏ quên gia đình, sức khỏe và các giá trị tinh thần. Ví dụ, một người quá tập trung vào việc làm giàu, làm việc quá sức mà không quan tâm đến sức khỏe, dẫn đến bệnh tật hoặc mất mối quan hệ gia đình. Sau này, họ nhận ra rằng tiền không thể bù đắp cho những tổn thất đó. 3. Là quan điểm sai lầm về định kiến xã hội. Một số người tin vào định kiến rằng phụ nữ chỉ nên ở nhà làm nội trợ hoặc không thể làm tốt những công việc đòi hỏi trí tuệ cao. Quan điểm này không chỉ hạn chế cơ hội phát triển của phụ nữ mà còn làm mất đi những đóng góp tiềm năng của họ cho xã hội. Ví dụ, có những phụ nữ rất tài năng trong các lĩnh vực như khoa học, kỹ thuật hoặc kinh doanh, nhưng bị ngăn cản hoặc không được khuyến khích vì định kiến này. Cả ba ví dụ cho thấy ác kiến có thể dẫn đến những hành động và quyết định sai lầm, gây tổn hại cho bản thân, người khác và xã hội. Việc nhận thức và sửa đổi những quan điểm sai lầm là cần thiết để đạt được sự phát triển toàn diện. 13. Phẫn là oán hận. Phẫn là sự bực tức, oán hận dai dẳng khi bị tổn thương hoặc không đạt được điều mình muốn. Nó khác với sân ở chỗ phẫn thường kéo dài hơn và mang tính trả thù. Ví dụ cụ thể: 1. Là oán hận trong mối quan hệ gia đình. Một người con có thể cảm thấy oán hận cha mẹ vì cho rằng mình không được đối xử công bằng so với anh chị em trong gia đình. Ví dụ, họ có thể tin rằng cha mẹ yêu ái anh chị hơn mình, dẫn đến cảm giác bị bỏ rơi và oán giận kéo dài. Điều này không chỉ làm tổn hại mối quan hệ gia đình mà còn khiến họ mang nặng cảm giác tiêu cực, khó sống hạnh phúc. 2. Là oán hận vì bị phản bội trong tình bạn. Một người có thể cảm thấy phẫn nộ khi bị bản thân phản bội, chẳng hạn như tiết lộ bí mật riêng tư hoặc lợi dụng lòng tin để trục lợi. Ví dụ, họ từng coi bản thân là người đáng tin cậy, nhưng sau đó phát hiện người này nói xấu hoặc lừa gạt mình. Sự oán hận này có thể khiến họ mất niềm tin vào các mối quan hệ trong tương lai. Cả ba ví dụ đều cho thấy lòng phẫn nộ có thể xuất phát từ những tổn thương trong các mối quan hệ gần gũi. Nếu không được giải tỏa hoặc hóa giải, nó có thể dẫn đến sự tổn hại lâu dài về mặt tinh thần và các mối quan hệ xã hội. 14. Não là buồn rầu, phiền muộn. Não là trạng thái phiền muộn, đau khổ hoặc bị tổn thương tâm lý khi đối mặt với nghịch cảnh. Ví dụ cụ thể: 1. Là buồn rầu vì mất đi người thân yêu. Một người có thể rơi vào trạng thái buồn bã sâu sắc khi mất đi người thân yêu, chẳng hạn như cha mẹ, bạn đời hoặc bạn thân. Ví dụ, sau khi mất đi người cha, một người cảm thấy trống rỗng, không muốn trò chuyện với ai và thường xuyên nhớ lại những kỷ niệm cũ, dẫn đến sự phiền muộn kéo dài nếu không được hỗ trợ tinh thần.
2 là phiền muộn vì thất bại trong công việc hoặc học tập. Một người có thể cảm thấy phiền muộn khi họ không đạt được mục tiêu quan trọng, chẳng hạn như thi trượt đại học hoặc mất cơ hội thăng tiến trong công việc. Ví dụ, sau khi trượt kỳ thi mà mình đã chuẩn bị kỹ lưỡng, họ có thể cảm thấy thất vọng về bản thân, tự trách mình và rơi vào trạng thái buồn rầu, mất động lực để tiếp tục phấn đấu. Cả hai ví dụ cho thấy trạng thái não là buồn rầu, phiền muộn thường xuất hiện khi con người đối mặt với mất mát, thất bại hoặc những sự kiện khó khăn trong cuộc sống. Việc chia sẻ và nhận sự hỗ trợ từ người thân hoặc chuyên gia tâm lý có thể giúp vượt qua trạng thái này. 15. Tật đố là đố kỵ với điều thiện. Tật đố là sự không hài lòng, ganh ghét khi thấy người khác làm điều thiện hoặc được khen ngợi. Ví dụ cụ thể: 1 là đố kỵ với người khác khi họ làm việc tốt. Một người có thể cảm thấy khó chịu khi thấy người khác làm việc thiện và được người xung quanh khen ngợi. Ví dụ, trong một công ty, một nhân viên tổ chức quyên góp từ thiện và nhận được sự đánh giá cao từ đồng nghiệp. Thay vì ủng hộ, một người khác lại nói xấu hoặc chê bai rằng hành động đó chỉ để làm màu hoặc đánh bóng tên tuổi. Đây là biểu hiện rõ ràng của lòng tật đố, xuất phát từ sự ganh ghét khi không thể làm được điều tương tự. 2 đố kỵ với người khác vì họ được yêu mến nhờ lối sống tốt. Một người có thể cảm thấy đố kỵ khi thấy người hàng xóm sống tử tế, luôn giúp đỡ mọi người và được cộng đồng yêu mến. Ví dụ, họ có thể cố gắng bới móc những khuyết điểm nhỏ hoặc lan truyền tin đồn thất thiệt để làm giảm uy tín của người hàng xóm đó. Hành động này không chỉ xuất phát từ lòng ganh ghét mà còn gây tổn thương đến mối quan hệ xã hội. Cả hai ví dụ trên minh họa rằng lòng tật đố với điều thiện không chỉ làm tổn hại hình ảnh của bản thân mà còn ngăn cản sự phát triển tích cực của xã hội. Con người cần học cách trân trọng và ủng hộ những việc làm tốt thay vì ganh ghét hoặc đố kỵ. 16. Cuống là dối trá. Cuống là sự gian dối, giả tạo trong lời nói hoặc hành động nhằm lừa gạt người khác. Ví dụ cụ thể: 1. Dối trá để trục lợi cá nhân. Một người có thể nói dối về hoàn cảnh của mình để nhận được sự giúp đỡ hoặc lợi ích không chính đáng. Ví dụ, có người giả vờ gặp khó khăn tài chính để kêu gọi từ thiện từ cộng đồng, nhưng thực tế lại sử dụng số tiền quyên góp vào mục đích cá nhân xa xỉ. Hành động này không chỉ làm mất lòng tin của xã hội mà còn làm tổn thương đến những người thực sự cần sự giúp đỡ. 2. Dối trá trong các mối quan hệ cá nhân. Một người có thể nói dối trong mối quan hệ tình cảm để che giấu sự không chung thủy hoặc những hành động sai trái. Ví dụ, họ có thể giấu đối phương về việc gặp gỡ người khác và bịa ra các câu chuyện để che đậy sự thật. Những lời dối trá này, khi bị phát hiện, thường dẫn đến mất niềm tin, rạn nứt hoặc tan vỡ mối quan hệ. Cả hai ví dụ đều minh họa rằng hành vi dối trá không chỉ gây tổn hại đến lòng tin và các mối quan hệ mà còn làm giảm giá trị đạo đức của bản thân người thực hiện. Việc trung thực là nền tảng để xây dựng một xã hội và mối quan hệ vững bền. 17. Xiểm là nịnh hót. Xiểm là hành động nịnh bợ, tâng bốc một cách giả dối để đạt được lợi ích cá nhân. Ví dụ cụ thể: 1. Là nịnh hót cấp trên để thăng tiến. Một nhân viên, thay vì làm việc chăm chỉ và đóng góp thực sự, có thể dùng lời nịnh hót để lấy lòng cấp trên nhằm đạt được sự thăng tiến. Ví dụ, họ liên tục khen ngợi những quyết định của cấp trên, dù biết rằng chúng có thể không hiệu quả, hoặc giả vờ đồng ý với mọi ý kiến chỉ để được chú ý và ưu ái hơn. Hành động này không chỉ làm mất đi sự trung thực mà còn gây ảnh hưởng tiêu cực đến môi trường làm việc. 2. Là nịnh hót người giàu có để trục lợi. Một người có thể sử dụng lời khen ngợi quá mức hoặc giả tạo để làm hài lòng người giàu có hoặc có quyền lực nhằm nhận được lợi ích tài chính hoặc địa vị xã hội. Ví dụ, họ có thể liên tục ca ngợi những điều không thật về thành công của người đó chỉ để mong được mời tham gia vào các sự kiện hoặc dự án có lợi. Sự nịnh hót này thường không xuất phát từ lòng ngưỡng mộ chân thành mà nhằm mục đích cá nhân. Cả hai ví dụ cho thấy rằng hành vi xiểm là nịnh hót không chỉ làm mất đi giá trị của sự trung thực mà còn tạo ra một môi trường không lành mạnh, gây ảnh hưởng tiêu cực đến các mối quan hệ và sự phát triển chung. 18. Tham dục là tham muốn nhục dục. Tham dục là lòng ham muốn mãnh liệt về tình dục hoặc sự khoái lạc của các giác quan. Ví dụ cụ thể: 1. Một người dành quá nhiều thời gian và tiền bạc để theo đuổi những thú vui vật chất, dẫn đến bỏ bê trách nhiệm gia đình và công việc. 2 là lợi dụng quyền lực để thỏa mãn dục vọng. Một người nắm giữ quyền lực, chẳng hạn như trong công việc hoặc xã hội,
có thể lợi dụng vị trí của mình để ép buộc hoặc thao túng người khác nhằm thỏa mãn tham dục cá nhân. Ví dụ, một cấp trên lợi dụng quyền lực để yêu cầu nhân viên dưới quyền thực hiện những hành vi trái đạo đức, đe dọa ảnh hưởng đến công việc nếu không nghe theo. Hành động này không chỉ vi phạm đạo đức mà còn gây tổn thương nghiêm trọng cho nạn nhân. 3. Là theo đuổi quan hệ ngoài luồng, bất chấp hậu quả. Một người trong mối quan hệ hôn nhân hoặc tình yêu vì tham dục có thể ngoại tình hoặc duy trì các mối quan hệ bất chính. Ví dụ, họ lừa dối bạn đời để tìm kiếm cảm giác mới lạ, bất chấp việc làm tổn thương tình cảm của đối phương và nguy cơ phá vỡ gia đình. Tham dục trong trường hợp này thường đi kèm với dối trá và ích kỷ, gây ra nhiều hệ lụy đau buồn. Cả ba ví dụ đều cho thấy rằng lòng tham dục nếu không được kiểm soát có thể dẫn đến những hành vi sai trái về đạo đức, làm tổn thương người khác và gây ra hậu quả nghiêm trọng cho chính bản thân và xã hội. 19. Hôn trầm là mệt mỏi, lười biếng về tâm trí. Hôn trầm là trạng thái tâm trí bị mờ mịt, chậm chạp hoặc mất năng lượng, không muốn tư duy hay thực hành thiện pháp. Ví dụ cụ thể: 1. Một người không muốn học hỏi điều mới hoặc thực hành thiền định vì cảm thấy nó quá khó khăn và tốn thời gian. 2. Là mất động lực học hỏi và phát triển bản thân. Một người cảm thấy chán nản, thiếu năng lượng và không có động lực để học hỏi hoặc nâng cao kỹ năng. Ví dụ, họ biết rằng việc học một ngoại ngữ mới có thể mở ra nhiều cơ hội nghề nghiệp, nhưng vì cảm thấy nặng nề và không muốn suy nghĩ, họ trì hoãn việc học và dành thời gian vào các hoạt động giải trí vô bổ. Sự lười biếng về tâm trí này khiến họ bỏ lỡ cơ hội phát triển bản thân. 3. Là thiếu tập trung trong công việc hoặc giải quyết vấn đề. Trong môi trường làm việc, một người có thể cảm thấy đầu óc mệt mỏi và không muốn suy nghĩ sâu về các vấn đề phức tạp. Ví dụ, khi gặp một nhiệm vụ đòi hỏi sự phân tích kỹ lưỡng, họ lựa chọn giải quyết qua loa hoặc trì hoãn vì cảm thấy quá tải. Kết quả là công việc bị ảnh hưởng, chất lượng giảm sút và họ mất đi cơ hội thể hiện năng lực. Cả ba ví dụ trên minh họa rằng hôn trầm không chỉ làm giảm hiệu quả trong cuộc sống cá nhân và công việc mà còn khiến con người cảm thấy trì trệ, mất đi cơ hội để tiến bộ và đạt được thành tựu. 20. Trạo cử là xao động, bất ổn trong tâm trí. Trạo cử là trạng thái tâm trí luôn xao động, không yên, thường nhảy từ suy nghĩ này sang suy nghĩ khác mà không tập trung được. Ví dụ cụ thể: một người ngồi thiền nhưng không thể tập trung vì đầu óc luôn nghĩ đến các vấn đề như công việc, gia đình hoặc tương lai. 21. Nghiệp chướng là hành động sai trái gây hệ quả lâu dài. Nghiệp chướng là hậu quả từ những hành động, lời nói và suy nghĩ sai trái mà người đó đã thực hiện trong quá khứ. Ví dụ cụ thể: 1. Một người từng lừa đảo người khác nhiều lần, dẫn đến bị mọi người xa lánh và mất lòng tin trong các mối quan hệ. 2. Là phá hoại môi trường vì lợi ích kinh tế. Một công ty khai thác tài nguyên thiên nhiên không tuân thủ các quy định bảo vệ môi trường, xả thải hóa chất độc hại ra sông ngòi hoặc phá rừng để mở rộng sản xuất. Hành động này có thể mang lại lợi ích kinh tế ngắn hạn, nhưng hậu quả lâu dài là hệ sinh thái bị phá hủy, động thực vật bị tuyệt chủng và cộng đồng địa phương chịu ảnh hưởng nặng nề về sức khỏe và đời sống. Những hậu quả này có thể kéo dài qua nhiều thế hệ. 3. Là gây chiến tranh vì tham vọng quyền lực. Một nhà lãnh đạo hoặc một quốc gia có thể khơi mào chiến tranh để mở rộng lãnh thổ hoặc giành quyền kiểm soát tài nguyên. Hành động này dẫn đến sự hủy diệt về con người, cơ sở hạ tầng và để lại những vết thương sâu sắc trong lòng các thế hệ sau. Ví dụ, nhiều khu vực trên thế giới vẫn chịu hậu quả từ chiến tranh như bom mìn chưa phát nổ, chia rẽ dân tộc và những chấn thương tâm lý không thể chữa lành. Cả ba ví dụ cho thấy rằng nghiệp chướng không chỉ gây thiệt hại tức thời mà còn để lại hậu quả lâu dài, ảnh hưởng đến nhiều người và cả những thế hệ tương lai. Những hành động sai trái này nhắc nhở chúng ta về tầm quan trọng của trách nhiệm và đạo đức trong mọi quyết định. 22. Ái dục là dính mắc vào những gì mình yêu thích. Ái dục là sự dính mắc hoặc khao khát quá mức với những thứ mình yêu thích, dù đó là vật chất, cảm xúc hoặc con người. Ví dụ cụ thể: 1. Là dính mắc vào một mối quan hệ không lành mạnh. Một người có thể biết rằng mối quan hệ tình cảm của họ đang gây tổn thương tinh thần hoặc không mang lại hạnh phúc, nhưng vì quá dính mắc vào đối phương, họ không thể buông bỏ. Ví dụ, họ tiếp tục níu kéo một mối quan hệ mà đối phương liên tục lừa dối hoặc không tôn trọng vì sợ mất đi cảm giác an toàn hoặc tình yêu đã quen thuộc. 2. Là dính mắc vào tài sản vật chất.
Một người có thể quá yêu thích những tài sản họ sở hữu như nhà cửa, xe cộ hoặc những món đồ xa xỉ đến mức không muốn chia sẻ hoặc thay đổi. Ví dụ, họ từ chối bán một căn nhà cũ dù không sử dụng chỉ vì gắn bó với kỷ niệm, ngay cả khi điều đó khiến họ gặp khó khăn về tài chính. Sự dính mắc này không chỉ cản trở sự linh hoạt trong cuộc sống mà còn tạo ra áp lực không cần thiết. Cả hai ví dụ cho thấy ái dục là sự dính mắc quá mức vào những gì mình yêu thích, dẫn đến đau khổ và khó khăn khi phải đối mặt với sự thay đổi hoặc mất mát. Việc học cách buông bỏ có thể giúp con người sống nhẹ nhàng và tự do hơn. 23. Tích tụ là tham muốn tích lũy tài sản và danh vọng. Tích tụ là sự ham muốn tích lũy tài sản, danh vọng hoặc quyền lực mà không có giới hạn. Ví dụ cụ thể: 1. Một doanh nhân giàu có nhưng vẫn tìm mọi cách để chiếm đoạt thêm tài sản của người khác mà không quan tâm đến đạo đức hoặc pháp luật. 2. Là tích lũy tài sản một cách vô độ. Một người giàu có vẫn không ngừng mua sắm, đầu tư bất động sản hoặc tích trữ tài sản dù bản thân và gia đình đã có đủ để sống thoải mái. Ví dụ, họ mua nhiều căn nhà hoặc đồ xa xỉ không thực sự cần thiết chỉ để thể hiện địa vị và quyền lực. Sự tích tụ này không chỉ gây lãng phí tài nguyên mà còn có thể làm gia tăng bất bình đẳng trong xã hội khi người khác còn sống trong thiếu thốn. 3. Là tích lũy danh vọng bằng mọi giá. Một người có thể khao khát danh vọng đến mức sẵn sàng làm mọi thứ để nổi tiếng hoặc được ngưỡng mộ. Ví dụ, họ tham gia nhiều hoạt động chỉ để gây chú ý, cố tình tạo dựng hình ảnh giả tạo trên mạng xã hội hoặc thậm chí nói dối, thao túng để được công nhận. Sự tích tụ danh vọng này khiến họ dần mất đi sự chân thật và mối quan hệ ý nghĩa với những người xung quanh. Cả ba ví dụ cho thấy rằng tích tụ tài sản hoặc danh vọng quá mức không chỉ làm con người sống trong áp lực và không thỏa mãn, mà còn có thể gây ra các hệ lụy tiêu cực về xã hội và môi trường. Việc nhận ra và giới hạn tham muốn giúp con người sống an lạc hơn. 24. Biến kế chấp là cố chấp với suy nghĩ sai lầm. Biến kế chấp là sự cố chấp tin vào điều không đúng hoặc sai sự thật, từ đó gây ra phiền não. Ví dụ cụ thể: 1. Một người tin rằng chỉ có cách làm tổn thương người khác mới đạt được mục tiêu. Đây là hành vi dẫn đến hành vi sai trái. 2. Cố chấp với định kiến về người khác. Một người có thể tin rằng một nhóm người thuộc sắc tộc, tôn giáo hoặc tầng lớp xã hội khác là kém cỏi hoặc không đáng tin cậy, mặc dù không có bằng chứng cụ thể. Ví dụ, họ từ chối hợp tác với đồng nghiệp thuộc nhóm này vì tin rằng họ không có năng lực, dù thực tế người đồng nghiệp ấy rất giỏi. Sự cố chấp này không chỉ gây bất công mà còn làm mất đi cơ hội xây dựng mối quan hệ tích cực. 3. Cố chấp với quan điểm sai lầm về sức khỏe. Một người có thể tin vào các phương pháp chữa bệnh không có căn cứ khoa học như từ chối tiêm phòng hoặc sử dụng các bài thuốc dân gian thiếu kiểm chứng thay vì tìm kiếm sự điều trị từ y học hiện đại. Ví dụ, họ có thể khăng khăng rằng uống một loại nước đặc biệt có thể chữa được bệnh nghiêm trọng, dẫn đến việc bệnh trở nặng hơn vì không được điều trị kịp thời. Sự cố chấp này có thể gây nguy hiểm cho chính bản thân họ và những người xung quanh. Cả ba ví dụ đều minh họa rằng biến kế chấp khiến con người bám vào những suy nghĩ sai lầm, không lắng nghe lý trí hoặc những ý kiến đúng đắn. Điều này có thể gây ra hậu quả tiêu cực cho bản thân và cộng đồng, đồng thời cản trở sự phát triển và tiến bộ. Tóm lại, các phiền não trong Phật giáo không chỉ đơn thuần là những cảm xúc tiêu cực mà còn là những trạng thái tâm lý làm cản trở sự tiến bộ và giải thoát. Chúng rất vi tế, khó nhận ra, nhưng bằng cách thực hành giáo pháp, người tu học có thể nhận biết và loại bỏ dần những phiền não này. Con cảm ơn quý vị khán thính giả đã nghe bài pháp này. Chúc quý vị khán thính giả cố gắng tu tập, sớm đồng thành Phật đạo. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.